Ngày hôm nay Jimmy đang có mặt ở tại thành phố Warsaw ở trong khách sạn, và hôm nay là ngày thứ tư. Rất đẹp trời và khi mà được gặp anh Hiếu Lê. Anh ta là cựu US Army, là lính Mỹ, kính thưa quý vị. Nhưng sau khi nghe tình hình ở Ukraine, sau khi Nga tấn công Ukraine và thấy cái sự thảm thương, anh ta đã quyết định sắp xếp để mà tham gia vào cái cuộc chiến ở tại trường của Ukraine. Tell me a little bit about yourself. Well, I joined the army when I was 18. I was 4 years as a tanker, and I had a combat deployment to Afghanistan. Okay. And after that, I spent about 3 years as a counterintelligence special agent for the U.S. Army before leaving to do 3 years as an intelligence contractor in Afghanistan. Okay. Since then, I've opened up a Vietnamese restaurant, and I sell pho for a living. Okay. Kính thưa quý vị, anh ta là tham gia vào lính Mỹ hồi lúc 18 tuổi. Anh ta là người Mỹ nhưng mà là gốc Việt, nhưng mà vì anh ta sinh ở đây ở Mỹ cho nên tiếng Anh là tiếng gốc, tiếng chính của anh ta. Thì anh ta đã bỏ ra 4 năm để mà ở trong gọi là US Army, và sau đó là 3 năm tìm hiểu về tất cả những cái bí mật trong lính Mỹ. Và bây giờ anh ta đã gọi là retire, và anh ta là một người dân bình thường rất là kinh doanh để mà bán phở ở dưới Colombia. What makes you decide to, oh my goodness, I gotta do something? What's the calling? You know, I had the experience. I was not a professional soldier. It's been a long time since I was a professional soldier. I saw the President Zelensky call for foreign fighters and people who have the experience to go help. And I didn't see any reason why I shouldn't go. So I wanted to go, and I wanted to help the Ukrainian people. Okay. Was there anything in specific that makes you like, I gotta go? Because if the president message alone, was that it, or was it something else? No, it's because I saw the entire country fighting. I saw old men signing up to get guns. I saw grandmothers making Molotovs in the middle of the square. Everybody working together to fight Russia. To defend themselves. Right? Yeah. Okay. Cái nhà hàng của anh ta rất là gọi là nổi tiếng và phát đạt, nhưng mà khi mà anh ta nghe đó Tổng thống Zelensky kêu gọi, nhưng mà khi mà anh ta thấy nguyên nước coi như là từ những người cao niên, những người lớn tuổi, những ông ngoại, ông nội ra để mà đánh, hoặc là những bà ngoại, bà cố chuẩn bị đồ họp lại với nhau để mà cùng nhau đánh giặc. Khi mà anh ta thấy điều đó thì anh ta nhìn mình đó, anh ta hỏi đó, thì mình không có một cái lý do nào không đi đánh và đi giúp họ. So now that you've seen that and we go through all that scenery, what went through your mind? Like you're in Medellin, Colombia, which is ở Nam Mỹ, kính thưa quý vị. Then what happened? So I saw the process to go join Ukraine. I contacted the Ukrainian embassy in Poland. Okay. I submitted an application with my military documents, and then they gave me the instructions to cross the border. Okay. Go to say my goodbyes to my family. Okay. To put together my equipment, and then I flew to Europe to fight for Ukraine, and I crossed the border with the Foreign Legion. Gia đình của anh ta coi như là cha mẹ với là anh em rồi đó, là phần đông đó là ở bên San Leandro Bay Area ở tiểu bang California. Thì sau khi nói tạm biệt ấy rồi, và anh ta đã bay qua bên Âu Châu để mà tham gia. Và khi mà anh ta liên lạc với lại tổng lãnh sự ở bên Ba Lan đó, thì họ đã gửi cho anh ta cái cách thức, những cái đường để mà đi làm sao để mà đi gia nhập vào cái cái băng lính của Ukraine. Now, all this thing that you're doing, does the Ukrainian army supply you anything or pay for anything? Because the US Army does take care of their soldier, but now you're not part of that. So, you know, a lot of people did not have equipment, and they eventually got it when they went to Kiev. But they showed up without helmets, without armor, so I had to actually raise the money myself to buy my own equipment. Okay. Khi mà anh ta được kêu gọi và được chấp nhận vào đó, thì anh ta phải bỏ tiền ra và phải gây quỹ, kính thưa quý vị, để mà mua những cái đồ
như là nón, cối hoặc là áo giáp, giày, quần áo đồ là mình phải tự lo và mình phải bỏ tiền ra để mà mình đi qua bên đó. Thì khi mà qua bên đó đó, anh ta cũng thấy rất là nhiều người không có biết, cho nên nhiều người đến đó là có thể là không có nón, không có áo giáp, không có giày đúng, vân vân. Nhưng mà khi mà tới Kyiv, lính của Ukraine cấp cho mỗi người coi như là một cái súng. Now, the equipment is very, very important in what we do, in what you do, right? So when you get to Poland, you travel by train or by, how did you get into Ukraine? I met the Legion representative, and there was a bus for the foreign legionnaires, and we just went on the bus, and it took us through the checkpoints and onto a military base. Okay. Thì khi mà đến cái biên giới của Ba Lan và Ukraine, và họ sẽ tụ tập và đưa lên xe bus, và xe bus sẽ đưa họ vào một cái nơi gọi là trú ẩn cho những người lính, của những người lính không phải là người Ukraine đến đó. They separate you from people with combat experience and people with no combat experience. Okay. People with no combat experience sign a contract right away, get issued uniforms, and then they start training. Okay. People with combat experience do their own training, and they are put in a tent to wait to go until there's enough people to send to Kiev. So, khi mà mọi người đến đưa vào cái trại để mà training đó, thì những người nào mà có coi như là kinh nghiệm trong chiến trường thì họ tách qua một bên và tự tập, tự huấn luyện. Còn những người nào mà chưa có tập đó thì đưa qua một bên là được huấn luyện về trong gọi là combat để mà làm một người lính. Và khi mà lên rồi đó, cái chuyến đi của anh ta và những người đi chung với anh ta đó là sẽ được đưa thẳng tới Kyiv. Ok, anh ta đã ở trong Kyiv. Kyiv là thủ đô của Ukraine mà hiện tại bây giờ đang còn quánh nhau bên đó. So your step in that direction, did you see bomb goes off? Were you attacked? Did you attack anyone? So at the first base, we were actually attacked by Russians. They attacked our base with 30 cruise missiles. It actually made the news because the base was so close to the border. So cái trại mà anh ta đang ở đó là đã bị 30 cái missile đánh vào cái trại đó, là tại vì cái trại đó rất là gần cái biên giới của Nga. The camp was in chaos, and the ones with the guns started to protect the ones without the guns. Why are they without the guns? Because you're only given guns before you go to your duty location. Okay. So the day before they give you the guns and the ammo, And you go. and you go. If they give it before, there could be problems. Friendly fire. Yeah. Thế nên quý vị, thì cái trại của anh ta đang huấn luyện ở trong đó đó, thì những người có experience thì những người đó được có súng, còn những người mà chưa có được kinh nghiệm, đang còn training thì không được có súng. Nhưng khi mà lúc đó đó thì những người có súng ngược lại phải bảo vệ những người không có súng. Tuy nhiên nguyên cái trại này là những người để mà đi đưa ra chiến trường để mà làm lính, để mà defend cái thành phố, cái thủ đô của Ukraine là Kyiv. Then what happened after? Were you guys safe? Was everybody okay? Well, I think the official numbers were 35 people were killed, 167 were injured. Okay. 35 người đã mất mạng ngày hôm đó và 167 người đã bị thương. Right? And after that, we spent a couple days on the base while everything was getting repaired and everyone's getting ready, and then we went to Kiev. Okay. Go ahead. What happened in Kiev? In Kiev, I was put with other special forces combat type people, and we did missions in a place called Irpin, and it's one of the most dangerous areas outside Kiev because it was surrounded by Russian armor. Okay. Thế nên quý vị, sau khi cái chuyện mà cái trại đó bị bom thì bắt đầu vẫn chia nhau ra, nhưng mà cái đội của anh ta đó là được join với lại những người đặc biệt có kinh nghiệm, mà gọi là quýnh giặc đó, có thể là từ nước này, nước nọ, nước kia khác nhau đến cùng với nhau và gửi vô đi một cái cuộc mission để mà đi vào đó. Và cái nơi đó là rất là nguy hiểm, là tại vì xe tăng, những cái xe mà sắt đó đã bao vây cái làng đó, và những cái nhóm của anh ta đã đưa vào đó. Or was there a battle yet? There's Okay. constant fighting all the time with mortars and all that stuff.
And one of my missions was to go out with my team and collect one of the dead bodies that got left behind. Okay. So we go 8 kilometers into the forest behind enemy lines. We found the body, and then we carried him back through thick forest, all the way back to Kiev, where he was put on an ambulance and sent to the morgue. How many people? 16. 16. Yeah. To go retrieve all the bodies. Yep. Okay. It was just the one body. Was there any survivor that you know of? The wounded, there was one wounded. So one guy died, and another was wounded. So the unit there tried to bring their wounded guy back, but he died on the way. So the dead guy was still there. So we had to go and pick up our comrade. Okay. Trong cái nhóm của anh ta có tổng cộng là 16 người để mà đi vào một cái mission này là nó đã bị bao vây và luôn luôn có coi như là đạn bắn và súng đạn đồ. Nhưng mà cái nhiệm vụ của anh ta không phải vô đó để mà đánh giặc, nhưng mà vô đó là cứu những người hoặc là đưa những người chết, những xác chết ra ngoài. Thì khi mà anh ta đi vào đó thì đã có một người đã mất mạng và một người đang bị thương. Thì trong lúc đó thì đưa cái người bị thương ra đó, thì trong lúc đưa ra thì cái người bị thương đó đã mất mạng luôn. Right? So on that mission we actually ran into what we thought were Russians, but they were yelling glory to Ukraine. We couldn't see them, but we could hear them. So I think they were just the scared 18-year-old kids that the Russia forced to fight for them. So they yelling glory to Ukraine, so we wouldn't go and fight them. So we skipped it. We bypassed them because we didn't want to fight either. We were just looking for a body, and we didn't want extra trouble. But yeah, that mission was very hard for me because after I saw the body and it was the body of a Georgian, and yeah, it's different when you carry the body of someone who's your friend. And after that, I just decided, like, I came because I was prepared to die fighting for Ukraine. I was unprepared to be alive and carry the body of my friends. So after that, I decided enough was enough. Okay. So I had done my part. I had survived. I had done the fighting. I had done good things for Ukraine. And for me, I was privileged enough that I can just say I quit. So I quit it, and now I'm here in Warsaw. Okay. Họ thấy một số lính Nga nhưng mà cũng chưa có biết được họ là lính Nga hoặc là lính Ukraine, là tại vì cái chỗ đó rừng rú rất là nhiều và rất là đặc, và I presume this is night time. So we started the mission in the morning and it ended at night time. Okay. We were there for 13 hours. 13 tiếng đồng hồ trong cái rừng này để mà đi cứu người hoặc là khiêng xác chết. Thì khi mà vào đó anh ta đi vào rồi và anh ta thấy được những cái cảnh, và khi mà gặp những cái người lính Nga thì những cái đứa đó anh ta thấy đó là rất là trẻ, và người ta ca cái slogan, nếu mà nói đó là Glory to Ukraine. Cái nhóm của anh ta đi vào thì anh ta cũng thấy đó là những người này họ muốn giúp, cái như ở đó họ chỉ Glory to Ukraine, thì bọn của anh ta không có muốn coi như là phải tấn công hoặc là phải giết những người mà nên nói như vậy, cho nên bọn của anh ta đã decide để đi một vòng. Và một trong những cái xác chết anh ta khiêng ra là người gốc Georgia, và người đó cũng là một người bạn của anh ta. Thì khi mà anh ta khiêng cái xác chết về tới bên này, anh ta nói một cái điều rất là hay và rất là khó có thể phải nói là anh ta đi vào chiến trường này, anh ta đã chuẩn bị nếu mà phải mất mạng thì anh ta sẽ mất mạng. Nếu mà có chuyện gì xảy ra với anh ta thì anh ta chấp nhận đó. Nhưng anh ta chưa có chuẩn bị cái tinh thần khi mà phải khiêng một cái người bạn của mình ra khỏi chiến trường mà người bạn đó lại mất mạng. While you were carrying your friend, what went through your mind at that time? The same thing that I think went through the minds of everybody else, that could have been them, or that could be their friends, and that they're still alive and this person is dead. Khi mà anh ta khiêng cái xác chết này đi ra, và những người trong cái team của anh ta luôn đều suy nghĩ giống nhau, đó là cái người đó cũng có thể là mình. When we got back to the truck after the ambulance took him away, okay, and I was thinking, to die is easy. It's very easy to die. It's not even in your control.
Like if you die, you die. It's your time. And after you die, nothing happens. Yeah. It's harder to be alive and then to carry the body parts of your friends. I had to break his arms and his legs to fit him into the bag because he had rigor mortis. Okay. So it was gruesome, and it sucked doing it with him. Especially since I covered him with a blanket and I knew his name, I knew his information, and I had to break his arms and his legs. And then when I thought about doing it to my friends, I just decided like, this one was hard enough. If I keep doing it, it will break me. Okay. Kính thưa quý vị, khi mà anh ta khiêng ra thì những cái ý tưởng đó và những cái suy nghĩ nó đi ngang cái mind của anh ta, nhưng mà khi mà gọi là anh ta đã quyết định đó là đủ rồi, anh ta không có muốn tiếp tục theo cái con đường để mà quýnh giặc nữa, đó là tại vì cái xác chết đó anh là người bạn của anh ta. Cùng một lúc nữa anh ta phải bẻ cái chân và bẻ cái tay để mà gói nó lại, để mà nó vừa vào cái cái stretcher để mà khiêng xác đi, để mà đưa đi. Thì khi mà anh ta làm như vậy với lại một cái người bạn của mình, anh ta thấy rất là đau buồn, cho nên anh ta ngay lúc đó anh ta đã quyết định là ngưng cái con đường mà anh ta đã quyết tâm đi để mà defend, để mà bảo vệ cho nước Ukraine. Cái chuyện đó đã xảy ra cách đây 5 ngày. So now that you're here, I know that this one here is where everybody comes back and go everywhere else. It's kind of like a point filter where everybody comes in and everybody goes out. Where are you heading next? I'm gonna go to Zagreb. I'm gonna go there. Where is that? That's in Croatia. Okay. I'm gonna go see the sea. I'm gonna go visit some friends. Okay. And I'm gonna go to a village and work on a farm for a little bit. Why? And just to put my mind at peace, because although I was not in Ukraine for a long time, the amount of stuff that we actually did and the stuff that we survived, it felt like I was there for 3 months. Okay. So How long was it total? it's close to 2 weeks. Okay. Okay. Thưa quý vị, hành trình của anh ta bây giờ đó là đến đây và sẽ đi qua bên nước Croatia và có ở với lại spend some time, sinh hoạt với bạn bè một chút. Và anh ta muốn gọi là nghề trồng trọt, đó là một cái điều mà anh ta muốn. Là chị mình hỏi tại sao muốn đi làm cái nghề gọi là farmer, nông dân á, thì anh ta nói chỉ làm cái đó để mà cái đầu óc của anh ta có thể thoải mái, để mà nhẹ nhàng xuống và để anh ta có thể tiếp tục con đường kế tiếp. Are you heading back to the state? Eventually. Okay. Và từ từ, có thể là không biết chừng nào, nhưng mà anh ta sẽ trở lại nước Hoa Kỳ, trở lại Mỹ để mà anh ta sống và tiếp tục làm đời sống. Hiếu or Mr. Lee, thank you so much for giving us this short time to interview and share your story with the TV network. Thank you. It's my pleasure. It's my great pleasure to meet you, man.